thứ nhất anh đang khỏi tivi đi nha mọi người, và nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha, yêu nhiều lắm nè. Thời gian sẽ chẳng đợi chờ điều gì, cho đến khi ta nhận ra tình yêu giống một trò đùa dại khờ, hay em quá ngây thơ khi tin vào em. Cánh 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 hoa vai tan kịp những cơn mưa đang rơi, lòng bỗng như trời vơi, còn nhớ em không rời. Đã hơn 2 giờ nhắm mắt nhưng không mơ, đầu vẫn đang ngủ mơ, chìm đắm trong hững hờ. Sao anh biết từ giọng nói em còn đương vấn anh, thì thầm đâu đó nơi nào bên tai, vậy là nơi nói yêu em, là người nói điều là do anh ngây thơ, từng là cơn mưa, là do anh ngây thơ, từng là cơn mưa. Xuống được đây lấy bình tĩnh chứ vừa mới nhìn là tâm trí mình vượt gió vượt mây.